Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày đám tang chị gái, mẹ tôi và tôi mỉm cười nhẹ nhõm. Mẹ cười tưởng rằng là người chết là tôi. Còn tôi thì tỉnh táo. Cuối cùng tôi đã thoát khỏi số phận của cái chết. Có một lời nguyền kỳ lạ trong làng chúng tôi. Tất cả trẻ sơ sinh đều được sinh ra, đều chắc chắn là sinh đôi. Và khi lớn lên đến 18 tuổi, là một người mẹ sẽ chọn một trong hai người họ để rớt. Như vậy người kia mới có thể lớn lên bình an vô sự. Bây giờ chị gái đã chết thay tôi rồi. Người cha duy nhất biết sự thật cũng bị mẹ rớt rồi. Mỗi ngày tôi vui vẻ dùng thân phận của chị gái sống hộ cuộc đời của cô ấy. Nhưng cho đến ngày đó, tôi sẽ đến phòng bố để tìm vài thứ. Vô tình ở trong bàn của bố tìm thấy một lá thư giấu kín. Và chỉ có 3 từ được viết bên trong: cẩn thận một chút. 3 chữ này giống như ánh đèn chói mắt, kích thích tầm nhìn của tôi. Bởi vì vào buổi sáng ngày mà bố mất cũng từng nói với tôi, rốt cuộc là phải cẩn thận cái gì? Có phải là để nhắc nhở tôi cẩn thận với mẹ không? Điều này khiến tôi dùng mình toát mồ hôi lạnh. Chính ngay lúc này, tôi đột nhiên phát hiện ra mẹ, mặt trước vô cảm đứng ở cửa, nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ đến mức nhanh chóng giả vờ bình tĩnh lại. Bà ấy cũng từng bước chậm rãi tiến lại gần tôi. Trái tim tôi lập tức nhảy lên đến cổ họng. Nhìn chằm chằm vào vị trí tay bà ấy, toàn thân không ngừng run rẩy. Cũng may trong tay bà ấy không có dao, nhưng bà ấy lại cầm quyển của tôi, sách công nghệ hàng dày cộp. Gần giọng trách tôi sao lại xem loại sách như này. Đây không phải là em gái mới xem sao? Tôi chỉ có thể giải thích một cách bối rối. Cái này là con dùng để đệm góc giường. Nhưng bà ấy vẫn nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt sắc bén. Khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy như mình sắp chết dưới tay bà ấy rồi. Cũng may đột nhiên một cú điện thoại làm gián đoạn câu hỏi của bà ấy. Sau khi nghe điện thoại xong, mẹ tôi nhìn tôi với vẻ mặt đau buồn. Bà ấy nói với tôi bà tôi sắp chết rồi. Bà ấy phải về làng để gặp bà ngoại lần cuối. Tin tức bất ngờ làm tôi bị che mắt, nhưng nó đã cứu mạng tôi. Thực ra, đối với tin tức bà ngoại sắp qua đời, tôi không cảm thấy buồn. Nhưng tôi lại đối với ngôi làng bí ẩn đó lại rất có hứng thú. Thế là tôi đề nghị muốn về cùng mẹ. Nhưng mẹ tôi đã từ chối yêu cầu của tôi, bởi vì bà ấy không muốn tôi quay lại nơi địa ngục đó. Năm đó gia đình chúng tôi chính là liều mạng mới trốn thoát được. Chính là muốn thay đổi lời nguyền này trong thế hệ sau của tôi. Mẹ chỉ đơn giản là dọn dẹp một chút rồi nhanh chóng về làng. Và tôi tạm thời an toàn. Những ngày ở nhà một mình, anh trai nhà hàng xóm chăm sóc tôi rất tốt. Anh ấy hiền lành, nhân cách tốt, là một người đàn ông ấm áp thực sự. Khi gọi tên tôi Đình Đình cũng vô cùng thân thiết. Nhưng anh ấy không biết, chị gái mà anh ấy luôn thích đã không còn trên đời này nữa. Còn tôi là em gái lạc lạc. 7 ngày sau, mẹ tôi từ làng về. Và ngày hôm đó quay về, bà ấy nghiêm túc nói với tôi rằng tôi học không tốt. Sau này đừng đi học nữa, sớm tìm một người đàn ông trung thực để kết hôn đi. Như vậy sau khi bà ấy chết cũng có thể yên tâm. Tôi thực sự muốn đi học. Thành tích học tập của tôi luôn là đầu tiên trong lớp. Thật không may, tôi sống cuộc sống của chị gái tôi nên tầm thường. Có lẽ đây cũng là một hình phạt đối với tôi. Tôi không có cách nào để phản bác. Cứ như vậy nửa tháng sau, tôi kết hôn với anh trai hàng xóm. Sau khi kết hôn xong, rất nhanh tôi đã mang thai. Kể từ khi có thai, tôi cảm thấy một áp lực vô hình. Tôi sợ, nhưng cụ thể là tôi sợ cái gì thì lại không thể nói ra được. Cho đến 10 tháng sau, tôi sinh đôi, tôi mới biết tôi sợ cái gì. Ngay cả khi xa làng, ngay cả khi tôi tìm thấy một đứa con trai duy nhất trong thành phố, tôi vẫn chưa phá vỡ lời nguyền đó. Và khoảnh khắc mẹ tôi nhìn thấy con tôi, cũng lộ ra một nụ cười không thể tả nổi. Ngày đám tang chị gái, mẹ tôi và tôi mỉm cười nhẹ nhõm. Mẹ cười tưởng rằng người chết đó là tôi. Còn tôi thì tỉnh táo. Cuối cùng tôi đã thoát khỏi số phận của cái chết. Trong làng chúng tôi có một lời nguyền kỳ lạ. Chính là tất cả trẻ sơ sinh đều phải là sinh đôi. Và khi lớn lên đến 18 tuổi, là một người mẹ phải chọn một trong số họ để rớt. Như vậy người kia mới có thể lớn lên bình an vô sự. Đến trước khi chị gái bị tai nạn, tôi nghe lén cuộc trò chuyện giữa bố và mẹ. Bà ấy quyết định muốn rớt cho tôi, giữ lại chị gái. Tôi không dám tin chuyện này là thật. Tôi đã học tập chăm chỉ trong nhiều năm, vừa ngoan ngoãn vừa nghe lời, làm mọi thứ tốt hơn chị gái bình thường đó. Cho dù là có vượt trội hơn đi, người sống sót cũng nên là tôi mới phải chứ. Tại sao mẹ tôi lại muốn rớt tôi? Trái tim có không cam lòng tức giận trong tôi. Cố gắng giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Trước khi ra ngoài, tôi nói với chị gái, hôm nay chúng ta sẽ chơi một trò chơi trao đổi danh tính. Kiểm tra cha mẹ. Khi nào bạn có thể nhận ra chúng ta? Chị gái không rõ lý do rất vui vẻ đồng ý. Ngay tại nhà chúng tôi vui vẻ ăn hoang dã ở ngoại ông. Bữa ăn, mẹ tôi đứng bên bờ sông đột nhiên gọi tên tôi. Điều này làm tôi lo lắng.
Cũng may là chị gái đã nhập vào vai trò rồi. Rất tự nhiên liền đồng ý chạy qua. Tôi biết chị tôi sắp chót rồi. Chỉ nghe tiếng ngã xuống, mẹ nó không chút do dự mà đẩy cô ấy xuống sông. Chị gái hoảng loạn muốn vật lộn lên bờ, lại bị mẹ đè đầu đến chót. Cho đến khi cuối cùng cô ấy không có bất kỳ động tĩnh nào nữa, mẹ tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Và tất cả những điều này, tôi và bố tôi ở bờ đứng nhìn ngơ tại chỗ. Tôi kinh hoàng vì sự không hành động của bố, sợ mẹ nhiều hơn. Nhưng may mắn hơn là chị gái tôi chớt thay tôi. Rất nhanh mẹ đã báo cảnh sát, nói là chị gái tự ngã xuống sông. Khi cảnh sát hỏi tôi cũng nói vậy. Tất cả khách mời trong đám tang đều rất buồn. Chỉ có tôi và mẹ đứng trong góc, một nụ cười kỳ lạ. Sau đám tang, mẹ không còn một giọt nước mắt nào nữa. Ngay cả vào ban đêm, bà ấy còn vui vẻ làm một bàn lớn đồ ăn. Bà ấy kẹp thức ăn cho tôi, múc súp cho tôi và cười với tôi, còn lau sạch vết dầu trên khóe miệng cho tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc hơn bao giờ hết. Nhưng đôi khi tôi cũng muốn biết, nếu mẹ biết người chết không phải là tôi, bà ấy sẽ như thế nào? Ban đêm tôi vui vẻ không ngủ được, ngồi trên giường, nhìn vào cuốn sách công nghệ hàng không mà tôi chưa đọc xong. Nhưng có lẽ là tôi nhìn quá mê hoặc, không để ý. Bố lặng lẽ đứng bên cạnh tôi. Điều này làm tôi sợ đến mức giấu sách sau lưng. Một mặt tâm trạng nghi ngờ nói, sao em gái lại thích đọc sách nhàm chán như vậy? Mặc dù tôi cố gắng hết sức để che giấu, nhưng mà bố vẫn là nhìn tôi bằng ánh mắt khác. Ánh mắt của ông ấy nói với tôi, ông ấy hiểu mọi thứ. Tôi sợ và muốn cầu xin ông ấy đừng nói với mẹ chuyện này. Nhưng bố tôi không nói gì cả, quay lưng rời khỏi phòng tôi. Tôi đã sợ hãi cả đêm nay. Tôi sợ ông ấy sẽ nói với mẹ chuyện này. Nhưng ngày hôm sau, khi tôi bước ra khỏi cửa, nhưng chỉ thấy mẹ đang vui vẻ ngâm nga một bài hát nhỏ làm bữa sáng, còn bố thì cúi đầu ăn cơm. Như thể hôm qua không có gì xảy ra. Tôi rất thắc mắc tại sao ông ấy không nói với mẹ. Sau bữa sáng, bố đưa tôi đến trường. Trên đường đi ông ấy đều im lặng không nói gì, không vạch trần kế hoạch của tôi, là để trái tim treo lơ lửng của tôi cuối cùng cũng buông xuống. Nhưng lần này khi tôi chuẩn bị bước vào cổng trường, người bố luôn im lặng đột nhiên mở miệng, bảo tôi hãy cẩn thận. Cẩn thận cái gì? Cẩn thận băng qua đường. Cẩn thận đường đi. Đây là quan tâm hay cảnh báo? Những lời khó hiểu làm tôi lo lắng cả ngày. Sau khi trở về nhà vào buổi tối, tôi sợ hãi nhìn về phía mẹ. Nhưng mà mẹ vẫn là thân thiết hỏi tôi, hôm nay vui vẻ không vui? Nó khiến tôi trở thành một tên trộm một lần nữa. Tôi nhìn bố tôi trong phòng. Ông ấy vẫn chưa có nói ra bí mật, nhưng giờ phút này, trái tim tôi như kẹt trong cổ họng. Mẹ có thể đã nhìn thấy sự bất thường của tôi, lén lút kéo tôi ra ngoài cửa, đã thực hiện một động thái cảnh cáo cho tôi, sau đó lại nhỏ giọng hỏi tôi, có phải cũng phát hiện ra không? Người đó không phải là bố tôi. Câu nói này lập tức làm cho đầu óc tôi trống rỗng. Tôi vẻ mặt nghi hoặc hỏi mẹ, điều đó có nghĩa là gì? Nhưng bà ấy chỉ để tôi đợi ngoài cửa, sau đó quay người vào nhà. Điều này khiến trái tim tôi càng thêm sợ hãi. Nhìn chằm chằm vào cánh cửa đóng kín, giống như giây tiếp theo mẹ sẽ cầm dao xông ra rớt tôi vậy. Nhưng sau một thời gian dài, bên trong không có động tĩnh gì. Cuối cùng tôi cũng dám bước vào phòng khách. Nhưng bên trong, không thấy bóng dáng của bố và mẹ. Giác quan thứ 6 của tôi nói với tôi, chắc họ đang ở trong nhà vệ sinh. Khi tôi vào nhà vệ sinh, bố đã ngâm cả người trong bồn tắm rồi. Còn mẹ thì đứng bên cạnh mỉm cười kỳ lạ. Bà ấy nói với tôi, bà ấy đã biết từ 4 năm trước. Bố tôi thực ra là chú tôi. Hóa ra mẹ và bố, hóa ra là cùng một làng đi ra. Họ từng có anh chị em sinh đôi. Vốn 4 người bọn họ là thanh mai trúc mã, lớn lên cùng nhau, với dì và bố ruột của tôi. Nhưng là 2 người đã định phải chớt. Vốn tưởng rằng là mọi chuyện sẽ không có xảy ra sai sót gì. Bà ấy và bố tôi cũng kết hôn thuận lợi. Cho đến 4 năm trước, khi mẹ tôi lau kính trên ban công, một người vô tình trượt chân, suýt nữa thì ngã từ trên lầu xuống. Và bố tôi phản ứng rất nhanh, một tay đỡ lấy bà ấy. Lúc đó mẹ tôi rất sốc, bởi vì người bố mà bà ấy nói chắc là một cái có chút ngốc nghếch, lại hiền như khúc gỗ, không thể phản ứng nhanh như vậy. Thế là bà ấy khẳng định năm đó nhất định là xảy ra sai lầm. Chú tôi sống sót thay cha tôi. Nghe đến đây không khỏi rùng mình, run rẩy hỏi mẹ, nếu đã như vậy rồi thì tại sao lại rớt chú đóng vai bố? Càng huống hồ người kết hôn với mẹ là chú, sống cùng nhau, người đã chăm sóc bà ấy nhiều năm như vậy cũng là chú ấy. Nếu không phải vì cứu mẹ, cũng sẽ không bị lộ chút nào. Nhưng mà mẹ lại vẻ mặt âm trầm lạnh lùng mở miệng nói, nó được sinh ra sau đó nên bắt buộc phải chớt.
Hắn căn bản không có tư cách sống trên đời này. Lời của mẹ khiến cho tôi ngay lập tức bị bao vây bởi một cảm giác sợ hãi rất lớn. Tôi không dám tưởng tượng, nếu mẹ biết tôi không phải là chị gái, liệu kết cục của tôi có như bố không? Mẹ tôi tưởng không phải bị cơ thể của bố làm cho sợ hãi như vậy. Một giây trước bà ấy còn lạnh lùng đến đáng sợ. Giây tiếp theo sẽ lộ ra nụ cười của người mẹ, nhẹ nhàng bảo tôi đừng sợ. Mọi thứ đã qua rồi, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Tôi chỉ có thể gật đầu cứng nhắc. Mẹ nhìn thi thể của bố, lại mỉm cười nhẹ nhõm. Và tôi cũng đang quay lại, một nụ cười bí ẩn. Sau khi bố mất, bí mật của tôi cũng chìm xuống biển. Cho đến ngày đó, tôi vô tình ở trong bàn của ông ấy phát hiện một lá thư giấu kín. Bên trong chỉ có 3 chữ, cẩn thận chút. 3 chữ này giống như ánh đèn chói mắt, kích thích cảm giác nhìn của tôi, bởi vì vào buổi sáng ngày ông ấy chết cũng từng nói với tôi, phải cẩn thận cái gì? Có phải là để nhắc nhở tôi cẩn thận với mẹ không? Điều này khiến tôi rùng mình. Ngay lúc này, tôi đột nhiên phát hiện ra mẹ, mặt trước vô cảm đứng ở cửa, nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ đến mức dầu trái tim mình. Bà ấy cũng từng bước chậm rãi tiến lại gần tôi. Trái tim tôi như lập tức đẩy lên đến cổ họng, nhìn chằm chằm vào vị trí tay bà ấy, toàn thân không ngừng run rẩy. Cũng may trong tay hắn không có dao, nhưng bà ấy lại cầm quyển sách về khoa học dày cộp của tôi, chất vấn nói, sao con lại đọc loại sách này? Đây không phải là em gái mới đọc sao? Tôi chỉ có thể giải thích một cách bối rối, cái này tôi dùng để đệm góc giường. Nhưng bà ấy vẫn nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt sắc bén. Khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy như mình sắp chót dưới tay bà ấy rồi. Cũng may đột nhiên một cú điện thoại làm gián đoạn câu hỏi của bà ấy. Sau khi nghe điện thoại, mẹ tôi nhìn tôi với vẻ mặt đau buồn. Bà ấy nói với tôi bà tôi sắp chót rồi. Bà ấy phải về làng để gặp bà ngoại lần cuối. Tin tức bất ngờ làm tôi bị che mắt, nhưng nó đã cứu mạng tôi. Thực ra, đối với tin tức bà ngoại sắp qua đời, tôi không cảm thấy buồn. Nhưng tôi lại đối với cái làng bí ẩn đó có chút hứng thú. Thế là tôi đề nghị muốn về cùng mẹ. Nhưng mẹ tôi đã từ chối yêu cầu của tôi, bởi vì bà ấy không muốn tôi quay lại đó. Nơi địa ngục đó, lúc đầu gia đình chúng tôi chính là liều mạng mới trốn thoát được. Chính là muốn bắt đầu từ tôi đến thế hệ sau này thay đổi lời nguyền đó. Mẹ chỉ đơn giản là thu dọn một chút rồi về làng. Và tôi tạm thời an toàn. Những ngày ở nhà một mình, anh trai nhà hàng xóm chăm sóc tôi rất tốt. Anh ấy hiền lành, nhân cách tốt, là một người đàn ông ấm áp thực sự. Khi gọi tôi là Đình Đình cũng vô cùng thân mật. Nhưng anh ấy không biết, chị gái mà anh ấy luôn thích đã không còn trên đời này nữa. Còn tôi là em gái lạc lạc. 7 ngày sau, mẹ tôi từ làng về. Và ngay trở về, bà ấy nghiêm túc nói với tôi rằng tôi học không tốt, sau này đừng đi học nữa, sớm tìm một người đàn ông trung thực để kết hôn. Như vậy thì sau khi bà ấy chết cũng yên tâm hơn. Tôi thực sự muốn đi học. Thành tích học tập của tôi luôn là đầu tiên trong lớp. Thật không may, tôi sống cuộc sống của chị gái tôi, nên là phải tầm thường. Có lẽ đây cũng là một hình phạt đối với tôi. Tôi không thể tránh được. Cứ như vậy nửa tháng sau, tôi kết hôn với anh trai hàng xóm. Sau khi kết hôn, rất nhanh tôi đã có thai. Kể từ khi có thai, tôi cảm thấy một áp lực vô hình. Tôi sợ, nhưng cụ thể là sợ cái gì, tôi không thể nói ra được. Cho đến 10 tháng sau, tôi sinh ra một cặp sinh đôi. Tôi mới biết là tôi sợ cái gì. Ngay cả khi xa làng, ngay cả khi tôi tìm thấy một đứa con trai duy nhất trong thành phố, tôi vẫn chưa phá vỡ lời nguyền đó. Khoảnh khắc mẹ tôi nhìn thấy con tôi, cũng lộ ra một nụ cười không thể tả nổi.